kết nối, chia sẻ những kinh nghiệm hay trong nuôi trồng thủy sản, đưa những mô hình hay, thực tế đến với bà con để cùng nhau tiến bộ và làm giàu trên mảnh đất quê hương mình. Các bạn đừng quên đăng ký kênh để nhận được nhiều video hay nhé! Si phong thì hiện nay nó cũng có đôi ba dạng si phong, nhưng mà nếu chúng ta làm cái dạng ao nổi nó có cái độ cao của cái ao thì si phong thì dùng hệ thống ống nó tự chảy ra, chúng ta không phải dùng máy bơm. Thì nếu mà thiết kế theo hệ thống si phong kiểu này á thì sẽ rất là ít tốn công là một. Cái thứ hai là trong quá trình chúng ta si phong tự chảy đó thì nếu mà có xác tôm nó ra hoặc là có những con tôm sống nó đi theo hệ thống si phong nó ra thì chúng ta dùng hệ thống lưới để lọc lại gần như nó trọn vẹn 100%. Nó không có bị xây xát, nó không có bị nhào nát. Thì chúng ta có thể sử dụng tôm đó để làm các cái sản phẩm khác, hoặc là tôm sống thì chúng ta thả trở lại. Là hệ thống si phong ao nổi này nó có một cái ưu điểm là như vậy: giảm công, giảm ít tốn điện hơn, và các cái tôm si phong ra thì nó gần như còn nguyên vẹn. Còn hệ thống si phong mà dùng máy hút đó thì thường thì nó phải tốn công chúng ta gà là một. Cái thứ hai là những cái con tôm mà nó bị máy hút ra thường nó chém nát hết, nó làm cho cái tôm nó ra chúng ta không sử dụng lại được. Cho nên hệ thống nó hiện nay thì nó có một số nhược điểm đó. Và nếu bà con thiết kế một cái hệ thống si phong mà tốt đó thì chúng ta dùng các hệ thống ống để lọc ra, có nghĩa là vỏ tôm được lọc ở công độ 1, dùng vỏ tôm đó để xử lý và phục vụ cho trồng trọt. Còn phân tôm thì nó theo hệ thống này nó qua túi lưới, nó sẽ được lắng lọc trên hệ thống tách phân. Tách phân thì dùng phân để làm các cái công độ như bioga và trồng trọt. Riêng cái ưu điểm của hệ thống tách phân này thì cái nước đó sẽ được tái sử dụng trở lại. Cái hệ thống tách phân này thực chất thì nó rất đơn giản thôi mà. Thì mình dùng một hệ thống gồm 3 hoặc 4 ao được lót bạt đáy. Thì mình tính toán hơn độ cao của nó, ao 1 thì nó cao hơn ao 2 khoảng 2 tấc, và ao 2 nó cao hơn 3 khoảng 2 tấc. Để chi? Để chúng ta thiết kế như vậy thì nó sẽ có một cái dòng nước nó đi theo một cái lưng, một cái độ cao chiều từ cao xuống thấp. Thì thông thường cái này em thiết kế thì theo tỷ lệ khoảng 20% so với tổng diện tích nước nuôi, tổng thể tích nước ao nuôi. Để chúng ta mỗi ngày thì chúng ta si phong lên 20% thì diện tích của các ao này nó phải chứa được hết cái lượng nước đó, là cái thứ nhất. Cái thứ hai là chúng ta phải tính toán cái thời gian để làm sao nó đủ cái độ lắng. Như vậy thì tụi em tính toán rất chi ly, có nghĩa là diện tích thì phải phù hợp và cái độ cao, độ dốc phải phù hợp. Để chi? Để khi nước thải được bơm lên hồ thứ nhất nó sẽ được lắng nhẹ và nó đi qua hồ thứ hai, rồi nó tự qua hồ thứ ba. Như vậy thì đến hồ thứ ba thì nó lắng gần như hơn 90% rồi. Thì qua hồ thứ ba thì cái nước nó rất là sạch, và nó sẽ được lắng đó là nó đưa cái phần nước sạch đó ra ao thải theo một cái hệ thống xả rất là nhẹ nhàng, để đảm bảo gần như tuyệt đối là không có phân tôm ra ao thải, để đảm bảo cho ao thải mình lúc nào cũng sạch. Và phân tôm thì được giữ lại trong hệ thống tách thải này, tiếp tục dùng nước ngọt để chúng ta pha nó, bơm vào bioga để cho bioga nó có một cái lượng nước ngọt nhất định thì cái khí metan nó mới nhiều. Do đó trong quá trình xử lý thì phải có kết hợp giữa xả nước mặn ra để sử dụng trở lại và dùng nước ngọt qua lẫn với cái phân tôm để làm bioga. Và trong cái phân tôm đó nó phải đảm bảo đủ cái độ ngọt, đủ lượng nước ngọt để mai mốt chúng ta dùng cái phân đó chúng ta phục vụ cho trồng trọt, nó mới đảm bảo cho cái cây chúng ta sống được. Còn nếu chúng ta không pha lượng nước ngọt vào đó thì cái phân tôm nó rất là mặn, thì mai mốt chúng ta trồng trọt nó rất là khó. Và hệ thống này thì thiết kế cũng rất đơn giản và cái giá thành nó cũng không cao. Do đó thì đây là một cái hệ thống mà tôi cho rằng nó rất phù hợp cho các cái quy mô từ nông hộ cho đến quy mô lớn, mà chúng ta không cần phải áp dụng những cái tiến bộ khoa học quá hiện đại, nó làm cho chúng ta tốn tiền và hao chi phí điện rất là lớn.
Thì riêng hệ thống tách phân này thì giá thành không cao, nhưng tách phân rất hiệu quả, và cái sử dụng lâu dài thì nó đảm bảo rất là lâu dài, ít có trường hợp bị các cái hư hao gì đó thì nó không có. Do đó thì theo em nghĩ trong tương lai thôi, trong tương lai thì khả năng cái này sẽ áp dụng rất tốt cho những bà con nuôi tôm siêu thâm canh. Phân này đó thì thực chất nó cũng rất đơn giản và nó rất dễ làm rồi, nhưng mà theo như các cái chuyên gia trong nước và ngoài nước đã ghé tham quan đó, thì họ cho rằng đây là một cái hệ thống tách phân nó tiến bộ bậc nhất trên thế giới luôn. Thì họ đi rất nhiều nước rồi, và các chuyên gia cũng suy nghĩ rất nhiều về cái vấn đề này. Thực chất thì trên thế giới người ta tiến bộ mình rất nhiều, họ đã suy nghĩ rất nhiều về cái vấn đề tách phân này, cũng dùng những cái công nghệ rất là hiện đại, nhưng nó lại rất là mau hư và rất là khó quản lý. Lý do tách phân là cái lưu lượng nước bơm lên rất là lớn trong một thời gian rất ngắn, và cái áp suất cần để đẩy cái lượng phân, để tách cái lượng phân nó ra là rất khó, thiết bị rất dễ hư. Do đó họ vẫn chưa nghĩ ra được cái này, và cái này là cái mình làm theo hình thức tự sáng kiến ra, chứ cũng không phải là khoa học hiện đại gì. Nhưng họ cho rằng rất là hay, và họ nói rằng mình là người Việt Nam mà chứng minh cho họ thấy rằng mình xử lý chất thải tuyệt vời hơn tất cả các cái nước mà họ đi tham quan. Họ cho rằng các cái công nghệ nuôi thì rất tốt, nhưng mà xử lý phân thì họ tốn rất nhiều tiền. Nhưng mà mình làm cho họ thấy rằng rất đơn giản, nhưng mà chi phí lại rất là thấp. Cái nước thải nhưng mà nó rất là sạch, thấy không? Rất là trong. Thì cái này là cái van điều tiết nè. Thì ví dụ như khi nó lắng ở trong trọng á, nó lắng mà nó đủ độ trong cái bình thì mình xả nhẹ ra chút xíu vậy thôi. Đó, anh xả rất nhẹ ra vậy thì cái nước nó chảy ra, cái nước nước trong nó sẽ chảy ra. Ao phải của em là cá rất là nhiều, cá sống rất là sạch ha, đã sạch rồi nè. Nó ra ở đây nó cũng tương đối sạch rồi nè. Thay vì mình trên đó là mình xử lý một bước rồi. Nó sạch rồi. Là do đó xuống đây là anh thấy nước. Đoạn 2 rồi phải không? Mấy tay nuôi tôm mà đi mà thấy ao nước thải của em thấy ghiền, nó còn sạch hơn ao lắng của họ nữa. Anh thấy không? Ao nước thải của em mà thấy sạch không? Đâu thua ao lắng của người ta đâu. Do đó em cho rằng mình không phải nói mình tự tin, nhưng mà cái đây là một quy trình xử lý nước em cho rằng rất ok. Nếu mà sau này những người nào tiến bộ thì nên làm. Thực chất thì trong nuôi tôm hiện nay phần lớn nha, người dân mình chưa quan tâm tới xử lý nước thải, là do cái điều kiện môi trường nó cũng còn nới lỏng như đó, cho nên bà con gần như là bơm ra ngoài sông, bơm ra ngoài kênh rạch là chính thôi, chưa làm hệ thống xử lý chất thải. Do đó thì theo em nghĩ rằng trong tương lai đó ha, thì bà con nên làm, tại vì cái này thật sự nó không tốn nhiều tiền, nó không tốn nhiều công sức, nhưng nó giúp cho mình giải quyết được vấn đề môi trường ao nuôi tại trong nội bộ của chúng ta là một. Cái thứ hai là cũng giúp hạn chế ô nhiễm môi trường ở ngoài cho bà con xung quanh. Do đó cái này thì sắp tới thì em nghĩ bà con sẽ chấp nhận và sẽ làm theo.